Chào mừng quý nhà đầu tư đến với chương trình Hot Setter của công ty chứng khoán Mirasset Việt Nam. Điểm sáng của nền kinh tế Việt Nam trong 5 tháng đầu năm đến từ hoạt động xuất khẩu hàng hóa, ghi nhận kim ngạch xuất khẩu hàng hóa cả nước ước đạt 303,94 tỷ đô, tăng 16% so với cùng kỳ. Một trong những ngành mũi nhọn của xuất khẩu Việt Nam đó là ngành thủy sản, cụ thể là mảng cá tra. Để giúp chúng ta hiểu rõ hơn về ngành này, tôi, Thúy Vi và chị Hoàng Anh, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirasset Việt Nam sẽ cùng quý nhà đầu tư giải đáp và đánh giá cơ hội đầu tư của ngành cá tra. Chào chị Oanh. Chào Vi và quý nhà đầu tư. Đầu tiên thì chị Oanh có thể chia sẻ đôi nét về ngành thủy sản nước ta được không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Vi. Thì ngành thủy sản là một trong những ngành kinh tế quan trọng và có tiềm năng lớn của nước ta. Thì mặc dù trong nửa đầu năm 2024 có khá là nhiều khó khăn đối với ngành thủy sản về mặt tỷ giá, lạm phát cũng như chi phí vận chuyển tăng cao, nhưng mà thủy sản cả nước vẫn có những tín hiệu phục hồi khá là tốt. Cụ thể là theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 5 2024 thì kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt 828 triệu USD, tăng 6,7% so với tháng trước. Tính chung trong 5 tháng 2024 thì kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt 3,6 tỷ USD, tăng 5% so với cùng kỳ năm trước. Về sản phẩm xuất khẩu thì tôm và cá tra tiếp tục là sản phẩm chủ lực của xuất khẩu thủy sản, lần lượt chiếm 36 và 21% trong tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản Việt Nam. Tính lũy kế trong 5 tháng 2024 thì kim ngạch xuất khẩu cá tra đạt 747 triệu USD, tăng 2,4% so với cùng kỳ, và xuất khẩu tôm đạt 1.297 triệu USD, tăng 6,5% so với cùng kỳ. Xuất khẩu cá ngừ thì sẽ đạt 386 triệu USD, tăng 22% so với cùng kỳ. Còn về thị trường xuất khẩu thì tính chung trong 5 tháng đầu năm thì có xuất khẩu sang thị trường chính nhìn chung và đều có sự tăng trưởng khá là tốt. Cụ thể là xuất khẩu sang thị trường Mỹ trong 5 tháng là dẫn đầu đạt 610 triệu USD, tăng 8,6% so với cùng kỳ. Trung Quốc đạt 544 triệu USD, tăng 4% so với cùng kỳ, và EU đạt 373 triệu USD, tăng 4% so với cùng kỳ. Ngược lại thì với Nhật Bản ghi nhận mức giảm là 2% và đạt 570 triệu USD. Theo chúng tôi đánh giá thì nhu cầu thủy sản sẽ dần cải thiện hơn vào nửa cuối năm 2024. Đầu tiên là lạm phát của các thị trường lớn được kỳ vọng là sẽ được kiểm soát và sẽ thúc đẩy nhu cầu tiêu thụ, đặc biệt vào thời điểm cuối năm, nơi tập trung nhiều các dịp lễ và Tết. Và tiếp theo là việc Mỹ và EU áp dụng các biện pháp trừng phạt, siết chặt các nhập khẩu thủy sản từ Nga sẽ mở ra cơ hội cho xuất khẩu thủy sản của Việt Nam. Cuối cùng là việc Mỹ công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường sẽ giúp cho các doanh nghiệp giảm bớt gánh nặng về thuế cho các doanh nghiệp xuất khẩu. Sau khi đi qua về phần tổng quan về ngành thủy sản Việt Nam thì để hiểu rõ hơn về ngành mà chúng ta đang tìm hiểu, đó là ngành cá tra, thì không biết là Vi có thể phân tích chi tiết cho quý nhà đầu tư về mảng xuất nhập khẩu của ngành cá tra được không? Cảm ơn những chia sẻ của chị thì cũng giúp được quý nhà đầu tư có cái nhìn tổng quan hơn về ngành thủy sản. Thì nếu như mà xét riêng về ngành cá tra thì theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam thì kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam trong tháng 5 năm 2024 là đạt 164 triệu đô, tăng 5% so với cùng kỳ. Lũy kế 5 tháng đầu năm đạt 747 triệu đô, tăng 2% so với cùng kỳ. Trong cơ cấu sản phẩm cá tra xuất khẩu 5 tháng 2024 thì cá tra phi lê đông lạnh chiếm tỷ trọng cao nhất, đạt 603 triệu đô, giảm 0,1% so với cùng kỳ. Về cá tra khô và sản phẩm đông lạnh khác thì đạt 131 triệu đô, tăng 14% so với cùng kỳ. Và sản phẩm cuối cùng là cá tra giá trị gia tăng thì đạt 13 triệu đô và tăng 15% so với cùng kỳ. Nếu như mà xét theo giá trị xuất khẩu thì Trung Quốc và Hồng Kông hiện đang là thị trường tiêu thụ nhiều cá tra nhất. Và lũy kế 5 tháng đầu năm 2024 thì giá trị đạt ở mức gần 203 triệu đô, giảm 13% so với cùng kỳ. Thì tiếp đến là thị trường Mỹ. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ lũy kế 5 tháng đầu năm sang Mỹ đạt 132 triệu đô, tăng 12% so với cùng kỳ. Đối với khối CPTPP là gồm các nước như là Mexico, Nhật Bản, Canada, thì tính tới tháng 5 2024 thì xuất khẩu cá tra sang các thị trường này đạt 103 triệu đô, tăng 9% so với cùng kỳ.
Riêng tại thị trường EU thì lũy kế 5 tháng đầu năm đạt 70 triệu đô, thì giảm 9% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì thị trường này ghi nhận một số quốc gia tăng gần như là gấp đôi, vì năm 2023 là không nhập khẩu, như là Bulgaria hoặc là Cộng hòa Séc. Xét về khối lượng xuất khẩu trong tháng 5 thì xuất khẩu cá tra tháng 5 cả nước đạt 80.000 tấn. Mức này là mức cao nhất kể từ năm 2022. Thì trong đó thị trường Trung Quốc vẫn tiếp tục là thị trường mang lại động lực chính. Khối lượng xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc, Hồng Kông đạt hơn 29.000 tấn, đạt ở mức cao nhất kể từ tháng 2 năm ngoái. Tại Mỹ thì trong tháng 5 năm 2024 đạt hơn 13.000 tấn, giảm nhẹ so với tháng trước. Tại thị trường EU thì được đánh giá là tương đối ổn định, mức giảm nhẹ xuống còn hơn 6.000 tấn. Về thị trường ASEAN thì tháng 5 2024 khối lượng xuất khẩu đạt khoảng 9.000 tấn, thì đây là mức cao nhất của thị trường này kể từ tháng 11 năm ngoái. Khối lượng cá tra của Mexico nhập khẩu trong tháng 5 tiếp tục tăng lần thứ 3 liên tiếp, đạt hơn 2.000 tấn. Thị trường Brazil trong tháng 5 2024 thì đạt hơn 2.000 tấn, gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Thì theo như VASEP thì năm 2024 toàn ngành cá tra đặt mục tiêu xuất khẩu đạt 2 tỷ đô. Trong đó là phấn đấu diện tích thả nuôi cá đạt 5.700 ha và sản lượng cá tra thương phẩm đạt khoảng 1,7 triệu tấn. Thì đó là những cái nhìn tổng quan và chi tiết về xuất khẩu cá tra của nước ta trong 5 tháng đầu năm 2024. Thì sau khi mình có những cái đánh giá về giá trị cũng như là sản lượng xuất khẩu, thì anh có thể chia sẻ cho quý nhà đầu tư về diễn biến giá cá tra trong 5 tháng đầu năm 2024, cũng như là đưa ra những nhận định để đánh giá được cái xu hướng cá tra 6 tháng cuối năm 2024. Cảm ơn Vi. Về giá xuất khẩu cá tra thì so với lại cuối năm 2023 thì tính tới thời điểm hiện tại đã có xu hướng phục hồi khá là tích cực. Cụ thể là về giá xuất khẩu cá tra bình quân sang Mỹ ước tính là đã phục hồi 14% so với đầu năm 2024, và giá xuất khẩu cá tra bình quân sang Trung Quốc và EU cũng ước tính là đã cải thiện 6% so với đầu năm. Thì kỳ vọng là giá xuất khẩu sẽ tiếp tục phục hồi trong nửa cuối năm 2024 khi mà nhu cầu tiêu thụ cá tra tại các thị trường quốc tế đang dần tăng trở lại. Về giá cá tra nguyên liệu và cá tra giống thì đều tăng mạnh trong quý 1 2024 do lo ngại thiếu hụt nguồn cung, trong khi nhu cầu tiêu thụ cá trong dịp sau Tết thì tăng khá là cao. Tuy nhiên thì sau đó là giá đã có xu hướng ổn định và đi ngang hơn trong quý 2 2024. Với sự gia tăng của giá cá nguyên vật liệu cùng với lại giá xuất khẩu vẫn đang ở mức thấp trong quý 1 2024 thì đã gây áp lực khá là lớn lên lợi nhuận của các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra. Cụ thể là lãi ròng của VHC giảm 23% so với cùng kỳ, ANV giảm 82% so với cùng kỳ và IDI giảm 6% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì việc giá ổn định lại trong quý 2 và giá xuất khẩu cũng đang có tín hiệu phục hồi, kỳ vọng là sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp xuất khẩu cải thiện được biên lợi nhuận trong thời gian tới. Cảm ơn chị về những chia sẻ về giá cá tra trong 5 tháng đầu năm 2024. Thì chắc hẳn quý nhà đầu tư cũng đã có được những cái nhìn về sự phục hồi của giá cá tra và kỳ vọng là giá cá tra sẽ phục hồi trong 6 tháng cuối năm 2024. Thì vậy nếu xét riêng từng thị trường thì Trung Quốc là một trong những thị trường chủ chốt của xuất khẩu cá tra Việt Nam. Thì theo chị thì chị đánh giá như thế nào về triển vọng của thị trường Trung Quốc vào 6 tháng cuối năm? Đối với thị trường Trung Quốc thì như Vi cũng đã nói là thị trường Trung Quốc đang là thị trường nhập khẩu thủy sản lớn của Việt Nam. Thì trong quý 1 2024 là Việt Nam là quốc gia xuất khẩu cá thịt trắng đứng thứ 2 cho Trung Quốc, chỉ sau Nga thôi. Cũng trong quý 1 là Việt Nam xuất khẩu cá thịt trắng sang Trung Quốc đạt 64 triệu USD, giảm 33% so với cùng kỳ. Nếu xét từng sản phẩm nhập khẩu vào Trung Quốc thì cá Minh Thái đông lạnh nhập khẩu từ Nga chiếm tỷ trọng cao nhất là đạt 174 triệu USD, giảm mạnh hơn 30% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì cá tra, cá da trơn đông lạnh thì đạt hơn 25 triệu USD, chỉ giảm nhẹ 1,2%. Điều này cho thấy sự thay thế trong nhu cầu thu mua thủy sản của Trung Quốc. Thì theo chị kỳ vọng thì tiêu dùng của Trung Quốc sẽ dần phục hồi, cũng như các biện pháp hỗ trợ cho các nền kinh tế của Trung Quốc sẽ dần thẩm thấu hơn vào nửa cuối năm 2024. Ngoài ra thì việc Mỹ áp dụng lệnh cấm thủy sản từ Nga, bao gồm các thủy sản chế biến từ nước thứ ba có nguồn gốc từ Nga, và việc EU áp thuế 13,7% lên cá Minh Thái từ Nga, bao gồm các sản phẩm chế biến tại Trung Quốc.
Từ đó sẽ tạo tiền đề thay đổi chính sách thu mua cá minh thái của Nga ở Trung Quốc, sẽ mang đến nhiều cơ hội cho các sản phẩm thay thế cũng như là cá tra của Việt Nam. Dạ thì cảm ơn chia sẻ của chị Oanh. Thì có thể thấy được là thị trường Trung Quốc sẽ dần hồi phục so với năm 2023 sau khi mà các biện pháp hỗ trợ nền kinh tế sẽ dần hấp thụ vào. Và ngoài ra thì một trong những cái thị trường lớn mà chúng tôi đánh giá triển vọng đó là thị trường Mỹ. Với thị trường Mỹ thì theo Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ vào năm 2023, nhập khẩu thủy sản tại Mỹ đạt 25,3 tỷ đô, giảm từ mức 30 tỷ đô trong năm 2022. Thì thâm hụt thương mại của Mỹ đạt 20,3 tỷ đô. Điều này cho thấy là nhập khẩu chiếm hơn 80% trong cơ cấu xuất nhập khẩu năm 2023. Từ năm 1995 đến năm 2023, giá trị nhập khẩu thủy sản của Mỹ có xu hướng tăng lên. Trong đó, Canada, Chile, Ấn Độ, Indonesia và Việt Nam là top các quốc gia hàng đầu cung cấp cho Mỹ. Quý 1 năm 2024, nhập khẩu thủy sản Mỹ đạt 759,7 nghìn tấn, giảm 1,2% so với cùng kỳ. Trong đó, lượng nhập khẩu cá da trơn, bạch tuộc, ghẹ tăng tích cực, đặc biệt là cá da trơn, sản phẩm chủ yếu nhập khẩu từ Việt Nam, đạt 23,7 nghìn tấn, tăng 32,6% so với cùng kỳ, là mức tăng mạnh nhất về lượng nhập khẩu thủy sản của Mỹ. Trong 5 tháng đầu năm 2022, thì kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam sang Mỹ dần cải thiện, tăng 12% so với cùng kỳ. Chúng tôi kỳ vọng thị trường Mỹ sẽ là điểm sáng cho 6 tháng cuối năm 2024 vì các chính sách như là Mỹ cấm nhập khẩu các loại thủy sản từ Nga và sản phẩm có nguồn gốc từ Nga và thông qua nước thứ ba. Và ngoài ra thì những cái sản phẩm cá tra của Việt Nam thì được hưởng thuế chống bán phá giá BOR19, trong đó cụ thể như là ANV và VHC thì được hưởng 0 đô trên 1 ký, còn IDI thì là 0,14 đô trên ký. Ngoài ra thì chúng tôi còn kỳ vọng là nhu cầu sẽ tăng trong quý 3 khi mà Mỹ bước vào các dịp lễ lớn vào cuối năm như là lễ tạ ơn hay Giáng sinh. Thêm vào đó là khi mà Mỹ công nhận Việt Nam là một cái nền kinh tế thị trường thì điều này sẽ tạo cơ hội cho các hoạt động xuất nhập khẩu của nước ta. Cảm ơn Vi. Thì để có cái nhìn toàn diện hơn về ngành cá tra thì chúng ta không thể nào bỏ qua thị trường cá thịt trắng của toàn cầu. Thì không biết là Vi có thể chia sẻ cho quý nhà đầu tư biết thêm về nhu cầu tiêu thụ cũng như là tiềm năng của thị trường cá thịt trắng để chúng ta có những đánh giá tác động của thị trường cá thịt trắng đối với ngành cá tra Việt Nam được không? Cảm ơn câu hỏi của anh. Thì theo đánh giá của chúng tôi thì có hai loại sản phẩm trực tiếp cạnh tranh đối với cá tra, đó là cá minh thái và cá rô phi. Thì về thị trường cá minh thái thì Nga là một trong những nước cung cấp lượng lớn cá minh thái cho thế giới. Thì việc Mỹ ban hành chính sách cấm các sản phẩm cá minh thái từ Nga cũng như là các loại hải sản khác từ Nga thì đem lại cái tác động được xem là tích cực. Tuy nhiên nếu như mà chúng ta phân tích kỹ thì sẽ thấy được là sản lượng xuất khẩu cá minh thái của Mỹ năm 2023 là đạt 90,7 nghìn tấn. Trong khi cái mức này nó cao hơn nhiều so với cái lượng nhập khẩu là 26 nghìn tấn. Thì như vậy là nguồn cung cá minh thái tại thị trường Mỹ, thị trường nội địa nó không có thiếu. Ngoài ra thì trước các chính sách từ Mỹ như là cấm các sản phẩm thủy sản từ Nga và EU là đánh thuế 13,7% lên sản phẩm cá minh thái từ Nga, thì điều này nó tác động lên, không những nó tác động lên Nga mà hoạt động xuất nhập khẩu cá minh thái của Trung Quốc cũng bị ảnh hưởng, do là Trung Quốc nhập khẩu lượng lớn cá minh thái từ Nga. Thì năm 2023, Trung Quốc nhập khẩu gần 600.000 tấn cá minh thái, giảm 3% so với cùng kỳ. Khối lượng nhập khẩu nguyên liệu cá minh thái đông lạnh trong 2 tháng 2024 giảm 14,5% so với cùng kỳ. Tiếp theo, xét đến thị trường cá rô phi thì Trung Quốc cung cấp một lượng lớn cá rô phi cho thế giới, thì làm một cái sản phẩm mà trực tiếp cạnh tranh với cá tra. Tuy nhiên thì hiện tại ngành cá rô phi Trung Quốc đang phải đối mặt với thách thức về nguồn cung do thiếu nguyên liệu sản xuất thức ăn chăn nuôi, và nguyên liệu đó lại bắt nguồn từ Peru. Nó giảm mạnh khoảng 50% do ảnh hưởng của El Nino. Ngoài ra thì thời tiết bất lợi của các tỉnh như là Hải Nam, Quảng Đông cũng làm ảnh hưởng tới nguồn cung cá rô phi nguyên liệu. Điều này sẽ ảnh hưởng đến cả hết năm 2024. Nhập khẩu cá rô phi năm 2023 của Mỹ đạt khoảng 169.000 tấn, giảm 6,8% so với cùng kỳ, tương đương là 634 triệu đô, giảm 15,5% so với cùng kỳ.
Trong đó thì nhập khẩu từ Trung Quốc có sự sụt giảm về giá trị và khối lượng, lần lượt giảm là 2,7% và 21%. Nhập khẩu cá rô phi nguyên con từ Brazil giảm 38% về lượng và 41% về giá trị. Việc ảnh hưởng thách thức nguồn cung tại Trung Quốc làm đẩy giá cá rô phi tăng cao thì ghi nhận là vào quý 1 năm 2024, giá tại ao nuôi và các nhà máy chế biến tăng 0,4 đến 0,6 nhân dân tệ trên ký so với cuối năm 2023, tạo cơ hội cho các sản phẩm thay thế có giá thành rẻ hơn. Theo như Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ thì thống kê nhập khẩu cá tra Việt Nam vào Trung Quốc đã giảm từ 228.000 tấn năm 2022 xuống còn 128.000 tấn trong năm 2023. Nhưng cái con số này nó vẫn cao hơn cái tổng số xuất khẩu cá rô phi của Trung Quốc là đạt 126.000 tấn vào năm 2023. Bên cạnh đó, khi mà EU mở lại cái hạn ngạch thuế quan tự chủ mới thì điều này nó sẽ tác động nhập khẩu lên cái lượng cá rô phi vượt hạn ngạch là 10.000 tấn, thì sẽ dẫn tới thay đổi trong cái chiến lược cung cấp cá thịt trắng. Việt Nam thì hưởng lợi thuế suất 0% đối với cá da trơn, cá da đuôi vàng khi nhập khẩu vào EU thông qua cái hiệp định EVFTA. Thông qua những cái phân tích trên về việc là áp lực nguồn cung cá rô phi ở Trung Quốc và EU đánh thuế lên mức cá rô phi vượt hạn ngạch, thì điều này nó sẽ tạo cơ hội cho những cái sản phẩm thay thế có giá thành rẻ hơn mà vẫn mang cái hàm lượng dinh dưỡng cao như là cá tra. Tiếp theo đây, để có cái nhìn tổng quan hơn về ngành cá tra thì việc phân tích kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành là một yếu tố khá là quan trọng. Thì mời chị Oanh có thể chia sẻ cho quý nhà đầu tư về kết quả kinh doanh quý 1 năm 2024 của các doanh nghiệp tiêu biểu trong ngành cá tra không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Vi. Nhìn chung thì tình hình kinh doanh của các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra trong quý 1 2024 không mấy là tích cực, khi mà chỉ ghi nhận tổng doanh thu tăng khoảng 9% so với cùng kỳ. Trong đó thì VHC và ACL ghi nhận mức tăng trưởng doanh thu đáng kể, lần lượt là 29% và 126% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì tổng lãi ròng giảm 36% so với cùng kỳ. Nguyên nhân của việc giảm lãi ròng này đến từ việc giá vốn hàng bán tăng cao, trong khi mà giá bán đang ở mức thấp, cộng với việc chi phí vận chuyển tăng cao khiến cho lợi nhuận của các doanh nghiệp bị thu hẹp. Thì kỳ vọng là với những cái triển vọng mà chúng ta vừa đề cập trên thì sẽ giúp tình hình kinh doanh của các doanh nghiệp sẽ ổn định hơn trong thời gian tới. Cảm ơn chia sẻ của chị Oanh về kết quả kinh doanh của một vài doanh nghiệp cá tra trong ngành. Thì sau khi mà chị Oanh chia sẻ thì chúng ta có thể thấy được rằng là tổng quan về bức tranh kết quả kinh doanh nó mang một cái màu sắc không quá lạc quan. Tuy nhiên thì chắc hẳn ở từng doanh nghiệp cụ thể nó sẽ luôn có những cái câu chuyện và triển vọng riêng. Thì không biết là chị Oanh có thể gợi ý cho phía nhà đầu tư một vài cổ phiếu tiềm năng trong ngành không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Vi. Thì theo như đánh giá của chúng tôi thì chúng tôi đã lựa ra hai doanh nghiệp tiềm năng trong ngành cá tra, đó là VHC và ANV. Đầu tiên thì về VHC là doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực xuất khẩu cá tra Việt Nam, thì công ty dẫn đầu ngành cá tra về nuôi trồng, sản xuất và xuất khẩu. Thì về thị trường xuất khẩu chủ yếu của VHC bao gồm thị trường Mỹ, EU và Trung Quốc. Trong năm 2023 thì VHC giữ vị trí đầu ngành, chiếm 13% tổng giá trị xuất khẩu toàn ngành cá tra Việt Nam. Trong quý 1 2024 thì VHC ghi nhận doanh thu thuần đạt 2.856 tỷ đồng, tăng hơn 29% so với cùng kỳ. Lợi nhuận sau thuế đạt 170 tỷ đồng, giảm 23% so với cùng kỳ, chủ yếu là do giá bán giảm hơn 22% so với cùng kỳ và giá vốn hàng bán tăng mạnh là nguyên nhân khiến cho lãi gộp giảm 31% so với cùng kỳ. Và biên lợi nhuận gộp giảm từ mức 17,3% trong quý 1 2023 về mức 9,3% trong quý 1 2024. Đối với thị trường xuất khẩu cá tra thì việc Mỹ cấm nhập khẩu thủy sản từ Nga đã mở ra một cơ hội lớn cho Vĩnh Hoàn về xuất khẩu sang thị trường Mỹ. Bên cạnh đó, nguồn cung cá rô phi đang thiếu hụt tại thị trường Mỹ và Trung Quốc khiến giá bán tăng cao, và nhờ lợi thế về giá cả cạnh tranh thì cá tra có thể trở thành sản phẩm thay thế tiềm năng cho cá rô phi. Điều này kỳ vọng là sẽ giúp VHC gia tăng xuất khẩu tại hai thị trường chính này. Về giá xuất khẩu cá tra thì dự kiến là sẽ phục hồi vào trong nửa cuối năm 2024 khi nhu cầu tiêu thụ của các thị trường lớn đang dần tăng trở lại. Ngoài ra thì việc giá thức ăn chăn nuôi cá tra được kỳ vọng là sẽ giảm nhờ tình hình thời tiết thuận lợi hơn so với năm 2023, sẽ giúp cải thiện được biên lợi nhuận gộp cho VHC.
Đối với mảng collagen và gelatin thì VHC dự kiến sẽ mở rộng 50% công suất sản xuất lên 7.000 tấn một năm trong năm 2024. Kỳ vọng là việc mở rộng công suất này sẽ tạo động lực chính cho mảng kinh doanh này, trong khi nhu cầu tiêu thụ collagen và gelatin toàn cầu đang dự kiến là sẽ tăng mạnh. Theo Renview Research dự kiến thì thị trường collagen sẽ đạt tốc độ tăng trưởng kép hàng năm là 9,6% từ năm 2024 đến năm 2030. Thì chúng tôi đánh giá tích cực cho VHC là vị thế dẫn đầu ngành cá tra và triển vọng phục hồi kinh tế toàn cầu. Và cuối cùng là việc Mỹ công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường, kỳ vọng là sẽ giúp hoạt động xuất khẩu trở nên suôn sẻ hơn. Tiếp theo đây thì mời Vi sẽ trình bày cùng quý nhà đầu tư về triển vọng của ANV. Cảm ơn những chia sẻ của anh. ANV là doanh nghiệp hàng đầu trong nuôi trồng và chế biến cá tra tại Việt Nam với công nghệ nuôi trồng khép kín hiện đại cùng với chi phí sản xuất cạnh tranh. ANV hiện đang sở hữu 14 vùng nuôi cá và gần 600 ha vùng nuôi công nghệ cao. Hiện nay thì doanh nghiệp đã tự chủ 100% thức ăn cho nuôi trồng nhờ 10 dây chuyền nhà máy thức ăn và tự chủ 100% cá nguyên liệu cho 4 nhà máy chế biến. Quý 1 năm 2024 thì doanh thu thuần và lãi ròng ở mức 1.016 tỷ đồng và 16 tỷ đồng, lần lượt giảm 12% và 82% so với cùng kỳ. Biên lợi gộp giảm từ 17% xuống 10% so với cùng kỳ do giá bán cá tra giảm. Cụ thể thì tại thị trường Trung Quốc là một trong những thị trường chủ chốt của ANV, giá bán cá tra trung bình xuất khẩu trong tháng 3 chỉ đạt 1,94 đô trên ký, giảm 28% so với cùng kỳ. Thị trường Trung Quốc là một cái thị trường chủ chốt và chúng tôi kỳ vọng là sức mua của thị trường Trung Quốc sẽ dần hồi phục vào nửa cuối năm 2024. Thì theo ghi nhận là quý 1 năm 2024, tổng mức bán lẻ hàng hóa tiêu dùng của Trung Quốc tăng 4,7% so với cùng kỳ, kim ngạch nhập khẩu tăng 5% so với cùng kỳ. Ngoài ra thì thủy sản Nam Việt nó cũng đang ghi nhận nhiều kết quả khả thi nhờ việc mở rộng thêm tệp khách hàng mới ở Bắc Kinh và Quảng Châu bên cạnh khu vực truyền thống là Thượng Hải. Tại thị trường Mỹ thì ANV là một trong 2 doanh nghiệp được hưởng thuế chống bán phá giá $0 trên ký. Với thị trường nội địa thì Nam Việt cũng đã hợp tác với Bách Hóa Xanh từ tháng 3 năm 2023 để tăng độ nhận diện thương hiệu và dễ dàng tiếp cận với người tiêu dùng trong nước. Ngoài ra thì ANV cũng đang liên danh với Amicogen là một doanh nghiệp của Hàn Quốc trong việc xây dựng dòng sản phẩm giá trị gia tăng với collagen và gelatin từ da cá. Hiện dự án đang chạy thử nghiệm giai đoạn 1 với công suất 780 tấn một năm và tiếp tục mở rộng giai đoạn 2 và giai đoạn 3 lên 1.200 và 2.400 tấn trên năm. Thì chúng tôi kỳ vọng là cái khoản lợi nhuận này nó sẽ đóng góp khoảng 10% lợi nhuận cho ANV vào năm 2025. Chúng tôi đánh giá tích cực cho ANV vì ANV là một trong những cái doanh nghiệp mà hàng đầu trong ngành cá tra và với cái vị thế là tự chủ được nguồn nguyên liệu. Ngoài ra thì giá nguyên liệu để sản xuất thức ăn chăn nuôi bao gồm đậu tương, ngô và lúa mì thì nó đang trong một cái xu hướng giảm khi mà đạt đỉnh từ quý 2 năm 2023. Điều này sẽ giúp cho những cái doanh nghiệp trong ngành cá tra sẽ cải thiện được biên lợi nhuận. Như vậy, hy vọng qua buổi trò chuyện ngày hôm nay sẽ giúp quý nhà đầu tư có cái nhìn rõ nét hơn về ngành thủy sản nói chung và ngành cá tra nói riêng. Để tổng kết lại thì với góc nhìn của chúng tôi đánh giá ngành cá tra mang triển vọng trung tính trong năm 2024 với những kỳ vọng sản lượng tiêu thụ sẽ phục hồi và giá bán sẽ cải thiện hơn so với năm 2023. Tuy nhiên thì mức tăng trưởng sẽ không cao. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư ở số phát sóng tiếp theo. Đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.